23 sự thật khoa học sai lầm mà chúng ta vẫn tin sái cổ. Xin chào các bạn, trước khi khoa học chứng minh được rằng trái đất quay xung quanh mặt trời, có rất nhiều người tin rằng trái đất mới là trung tâm vũ trụ. Không chỉ có vậy, còn rất nhiều sự thật sai lầm mà chúng ta tin sái cổ trước khi khoa học chứng minh. Từ nhỏ chúng ta được dạy vô số những sự thật khoa học một cách chính thức hoặc không chính thức, và tất cả chúng đều được cho là đúng, được khẳng định thêm bằng cách chia sẻ với mọi người xung quanh. Theo thời gian, các nhà khoa học sử dụng những phương pháp mới để tìm ra sự thật đằng sau chúng, hoặc trong một số trường hợp, những tin đồn đó quá phổ biến, đi vào tâm lý chung của mọi người và được coi như những sự thật khoa học đúng. Trong danh sách này, tôi sẽ phá vỡ một số điều được gọi là sự thật mà hầu hết chúng ta đều tin là đúng và đưa ra những điều mà khoa học chứng minh. Hãy cùng khám phá 23 sự thật khoa học sai lầm mà chúng ta vẫn tin sái cổ dưới đây nhé. 1. Sét không đánh 2 lần vào cùng một chỗ. Sự thật không phải vậy, vì sét luôn tìm con đường ngắn nhất để đến mặt đất. Do đó, những vật thể cao như cây cối, nhà cao tầng là những lựa chọn dễ bị sét đánh trúng nhất bởi chúng nằm ở vị trí cao hơn và tất nhiên là không chỉ một lần. 2. Lưỡi có những vùng cảm nhận từng vị khác nhau. Thực tế lưỡi của chúng ta không có các vùng riêng biệt để cảm nhận từng vị chua, cay, mặn, ngọt, đắng khác nhau, như người ta vẫn đồn đại cuống lưỡi vị đắng, hai rìa lưỡi, vị chua, phần đầu lưỡi, vị ngọt và vị mặn, mà trên thực tế tất cả các vùng trên lưỡi của chúng ta đều có thể cảm nhận được các vị khác nhau. 3. Một đồng xu rơi từ đỉnh tòa nhà Empire State có thể gây chết người. Có truyền thuyết kể rằng một người đàn ông đánh rơi đồng xu từ tầng thượng tòa nhà Empire State làm chết một người đi bộ ở dưới. Tuy nhiên đây chỉ là một câu chuyện hư cấu, bởi một đồng xu rơi từ tòa nhà Empire State có tốc độ tối đa 50 dặm/h, 80 km/h và không thể gây sát thương như một viên đạn được. 4. Trong môi trường chân không mắt của bạn sẽ bị nổ tung. Các nhà khoa học vũ trụ cho thấy, không có một bộ phận nào trong cơ thể con người bị nổ tung trong môi trường chân không do áp lực hay bất kỳ lý do gì cả, mà chúng ta sẽ chết trong vài phút do thiếu oxy. 5. Máu trong tĩnh mạch có màu xanh. Máu trong tĩnh mạch thiếu oxy trở về tim không phải có màu xanh như chúng ta thường nhìn thấy qua da. Thực tế nó có màu đỏ sẫm, sơ đồ tĩnh mạch màu xanh lam cho thấy rõ ràng. Tuy nhiên màu xanh của các tĩnh mạch mà chúng ta nhìn thấy là do ánh sáng bị tán xạ khi chiếu qua da và tán thành các bước sóng trong cảm biến color spectrum. 6. Đầu ngón tay bị nhăn khi ngâm nước. Khi bơi hoặc ngâm nước trong một khoảng thời gian dài, đầu ngón tay thường bị nhăn lại. Điều này không phải là do ngón tay của chúng ta hút nước mà là các mạch máu co lại, làm phần đầu ngón tay bị thắt lại. Tuy nhiên, lý do các mạch máu bị co lại vẫn chưa được tìm hiểu rõ, có thể là sự thích nghi của tổ tiên chúng ta để sống trong môi trường ẩm ướt. 7. Hoa hướng dương luôn hướng về phía mặt trời. Sự thật thì không chỉ có hoa hướng dương hướng về phía mặt trời, mà tất cả các loài hoa đều hướng về phía ánh sáng mặt trời để chúng có thể quang hợp tốt hơn. 8. Phải mất 7 năm kẹo cao su trong dạ dày mới có thể tiêu hóa được. Bạn đã từng nghe The Magic School With, bộ đĩa học tiếng Anh cho trẻ em giúp bé khám phá khoa học tuyệt vời rằng kẹo cao su phải mất 7 năm để tiêu hóa. Nếu lỡ nuốt phải kẹo cao su, bạn thường bị người lớn dọa rằng kẹo cao su sẽ dính vào ruột của bạn và mất tới 7 năm để tiêu hóa hết được. Tuy nhiên thực tế kẹo cao su chỉ khó tiêu hóa như các chất xơ không hòa tan. Nó sẽ đi qua hệ tiêu hóa của bạn giống như bất kỳ loại thức ăn nào khác, phần bã không còn chất dinh dưỡng sẽ được thải ra ngoài qua phân. 9. Cá vàng có bộ nhớ 5 giây. Bạn thường dùng câu não cá vàng để ám chỉ những người hay quên. Mặc dù bộ não của cá vàng không phát triển và không có khả năng ghi nhớ tốt, tuy nhiên nó cũng không tệ đến mức chỉ nhớ được vài giây. Trên thực tế, cá vàng có thể ghi nhớ được vài tháng. 10. Dơi không thể nhìn được. Dơi là không mù, loài dơi chỉ không sử dụng thị giác để bay và kiếm ăn bởi chúng sử dụng sóng âm để kiếm mồi theo cách của riêng chúng. Vì vậy, thị giác của chúng bị suy giảm nhưng không đến mức bị mù. Trên thực tế, một số loài dơi lớn còn sử dụng thị giác để đi kiếm ăn vào ban đêm. 11. Bò tót hóa điên khi nhìn thấy màu đỏ. Bò tót không có khả năng phân biệt màu sắc, vì vậy màu đỏ trong mắt chúng cũng chỉ như màu xám mà thôi. Chúng tức giận trước người đấu sĩ với tấm vải đỏ là vì tấm vải được đưa qua lại trước mặt chúng. 12. Thiên thạch va chạm với trái đất khiến khủng long bị tuyệt chủng. Không phải tất cả các loài khủng long trên trái đất đều bị chết vì vụ va chạm giữa thiên thạch với trái đất trong kỷ Cretaceous. Kỷ phấn trắng, các nhà khoa học đã tìm thấy hóa thạch của những loài khủng long nhỏ, cho thấy chúng vẫn còn tồn tại sau vụ va chạm thiên thạch trước đó, nhưng dù sao đó vẫn còn là điều bí ẩn. 13. Uống rượu giúp bạn ấm hơn. Những người dân sống ở vùng đất lạnh thường có thói quen uống rượu để giúp cơ thể ấm hơn. Tuy nhiên, trên thực tế chỉ có nhiệt độ trên mặt của bạn tăng lên thôi, còn nhiệt độ cơ thể lại giảm xuống do mạch máu nở rộng ra khiến cho nhiệt độ trong cơ thể dễ bị thoát ra ngoài hơn. 14. Các mùa trong năm là do khoảng cách giữa trái đất và mặt trời. Các mùa trong năm trên trái đất không phải do khoảng cách nằm gần với mặt trời, mà đó là do độ nghiêng 23,4 độ của trái đất. 15. Uống 8 ly nước một ngày. Uống 8 cốc nước một ngày được cho là một tiêu chuẩn chung, nó giống như chế độ ăn 2.000 calo mỗi ngày.
Bạn cần uống bao nhiêu nước còn phụ thuộc vào nhiệt độ môi trường, mức độ hoạt động, trọng lượng cơ thể và các yếu tố khác nữa. 16. Tuổi thọ trung bình thời Trung Cổ là 30 tuổi. Mặc dù tuổi thọ trung bình ở thời Trung Cổ rất thấp nhưng nó không thấp đến mức 30 tuổi. Tuổi thọ cao hơn mức trung bình nhiều nên tỷ lệ tử vong ở trẻ sơ sinh vào thời điểm đó giảm xuống thấp. Một số phương pháp hiện đại không tác động đến tuổi thọ trung bình của con người khi họ 12 tuổi. 17. Hấp thụ quá nhiều vitamin C sẽ khiến bạn dễ ốm. Uống nước ép cam hoặc hấp thụ vitamin C không giúp bạn khỏi bị cảm lạnh, nhưng nó có thể rút ngắn thời gian ốm lại. 18. Không bơi trong vòng 30 phút sau khi ăn. Không phải chờ đợi để được ngâm mình sau khi ăn, mặc dù bơi ở cường độ cao, theo Michael Phelps có thể dẫn đến chuột rút. Đối với chúng ta, những người không qua đào tạo để chuẩn bị cho một cuộc thi Olympic, thì câu chuyện cũ tăng lưu lượng máu đến dạ dày để tiêu hóa không khiến chúng ta bị chuột rút trong hồ bơi đâu. Uống rượu và bơi, đó là hai câu chuyện hoàn toàn khác nhau. 19. Con người chỉ sử dụng 10% não bộ. Con người chỉ sử dụng 10% não bộ phải không? Bạn sai rồi, mặc dù chỉ có một lượng nhỏ các tế bào thần kinh phản xạ vào một thời điểm bất kỳ, nhưng phần còn lại vẫn đóng một vai trò quan trọng nào đó. 20. Một con giun đất cắt làm đôi sẽ trở thành hai con giun. Giun đất không phát triển thành hai con giun sau khi bị cắt đâu, chỉ có phần phía trước có miệng sẽ tiếp tục ăn và sinh sống mà thôi. 21. Chúng tôi có 5 giác quan. 45. Tạm gác lại mấy bộ phim khoa học viễn tưởng về giác quan thứ 6 siêu nhiên. Trên thực tế con người đúng là còn có một số giác quan nữa khá trừu tượng để định nghĩa. Bạn có thể tạm gọi là các cảm nhận tri giác, chúng giúp chúng ta cảm nhận tinh tế hơn ngay cả khi đã mất các giác quan cơ bản nêu trên. Trong một báo cáo tại Harvard Medical School có liệt kê một số giác quan khác trên cơ thể như equilibrioception, cảm giác về sự cân bằng. Cảm quan này giúp bạn giữ thăng bằng khi trượt trên bề mặt dốc hay đi bộ trên đường. Mặc dù tầm nhìn sự vật có ảnh hưởng rất nhiều đến cảm giác này nhưng bạn vẫn cảm nhận được mỗi khi bước hụt xuống bậc thang ngay cả khi bịt mắt. Proprioception, sự cảm nhận bên trong cơ thể. Hãy thử mắt lại rồi tự đặt bàn tay phải lên khuỷu tay trái. Ngay cả khi chẳng nhìn thấy gì bạn vẫn biết khuỷu tay trái của mình ở đâu đúng không? Đây là một giác quan giúp bạn cảm nhận và biết mọi thứ nằm ở đâu trên cơ thể. Nếu không có giác quan này, chắc chắn bạn sẽ liên tục phải ngó xuống chân để chắc chắn chúng vẫn còn. Thermoception, cảm quan nhiệt độ. Giác quan giúp bạn cảm nhận được độ nóng lạnh của không khí. Temperature perception, cảm quan thời gian. Chúng ta có thể áng chừng được khoảng thời gian như 15 phút hay vài tiếng mà không cần nhìn đồng hồ là nhờ giác quan này. 22. Kim loại trong lò vi sóng sẽ đốt cháy các mạch. Đưa kim loại vào trong lò vi sóng sẽ không chiên chín đồ điện tử của bạn đâu. Nó có gây nguy hiểm, như các vật thể kim loại đủ nóng để gây thiệt hại cho làn da của bạn hoặc lò vi sóng, nhưng lò vi sóng sẽ không thể hỏng được. 23. Nhìn thấy vạn lý trường thành của Trung Quốc từ mặt trăng. The Great Wall, vạn lý trường thành của Trung Quốc không thể nhìn thấy được từ mặt trăng, thậm chí, từ một quỹ đạo trái đất thấp như nơi trạm vũ trụ quốc tế. Hầu như không thể nhìn thấy được và thậm chí bạn sẽ cần có một thị lực phi thường cùng điều kiện thời tiết hoàn toàn rõ ràng mới có thể quan sát. Qua video này chắc hẳn bạn đã phần nào biết được những sự thật trước giờ chúng ta vẫn nghĩ là đúng phải không? Hãy cho mình biết suy nghĩ của bạn bằng cách comment bên dưới. Nếu thích video này hãy like và chia sẻ cùng bạn bè. Đừng quên subscribe kênh để theo dõi những video tuyệt vời nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.